Ngắm bộ ảnh cưới như hậu duệ mặt trời của chú ngạn Pha Ke, cô dâu lung linh quá khắc lúc lên sao nhập ngũ. Vừa qua, netizen vừa gửi lời chúc mừng đến chú ngạn Pha Ke sau khi anh nhá hàng ảnh sắp kết hôn trên trang cá nhân, và cô dâu không ai khác chính là đồng chí Ong Hà, một trong những nữ chiến sĩ sinh hoạt cùng dàn nghệ sĩ sau nhập ngũ 2020. Mới đây, chú ngạn Pha Ke còn tung hẳn cả bộ ảnh cưới lung linh, concept quân phục, khiến netizen liên tưởng ngay đến bộ phim đình đám Hậu Duệ Mặt Trời. Anh chia sẻ, một chiếc ảnh đơn giản chứa đựng tình yêu cả một đời, cô dâu của anh. Dòng chú thích ngắn gọn nhưng đầy tình cảm gửi đến người thương của đồng chí sau nhập ngũ khiến cư dân mạng cực thích thú. Đồng chí Ong Hà từng thuộc team tắm heo với Nam Thư, Diệu Nhi, Hậu Hoàng. Nhan sắc của cô dâu khi lên ảnh được netizen nhận xét là quá xuất sắc, khác hẳn so với lúc lên sóng sau nhập ngũ.